Xuân xin chào mọi người. Ở tập trước á, thì chúng ta đã xem qua cái cách mà người Ai Cập cổ đại người ta xác định giờ và ban đêm thông qua 36 nhóm sao. Vậy thì còn ban ngày thì sao? Thì ở tập ngày hôm nay á, chúng ta sẽ xem cái cách mà người Ai Cập cổ đại người ta xác định giờ và ban ngày, và cũng đồng thời giải đáp một cái thắc mắc rất là phổ biến trong cái thời đại ngày nay nhưng mà ít ai để ý đến. Đó là tại sao cái chiều kim đồng hồ nó lại quy ước như chúng ta biết mà không phải là theo cái chiều ngược lại. Trong thiên văn học cổ đại á, bất kỳ cái vật thể nào đủ cao, từ một cái cây que nhỏ cho đến một cái cây gậy hay là một cái cây cột thẳng đứng, đều có khả năng tạo được một cái bóng dưới cái ánh mặt trời. Thì cái thiết bị đó gọi là gnomon. Đây là một cái phần rất là quan trọng để mà cấu thành nên cái chiếc đồng hồ mặt trời cổ đại, giúp con người xác định được thời gian, phương hướng và thậm chí còn đo được cả kích thước của trái đất. Tuy còn tranh cãi về xuất xứ của đồng hồ mặt trời đầu tiên, nhưng mà nhiều khám phá đã cho thấy rằng cái đồng hồ mặt trời cổ đại đầu tiên có ít nhất từ khoảng hơn 3.500 năm trước tại Ai Cập cổ đại. Và cái thiết bị đó là một cái cột đá granite nguyên khối thẳng đứng, được người Ai Cập cổ đại gọi là Tekhenu. Còn chúng ta thì ngày nay chúng ta gọi nó bằng một cái tên, đó là cột đá obelisk theo tiếng Hy Lạp. Nó không phải là hình tượng một cái vị thần trong cái lá bài quái vật trong Yu-Gi-Oh đâu ha. Nhưng mà đúng là tên của cái lá bài này nó gợi trực tiếp đến cái biểu tượng Ai Cập mà Sủng đang nói tới này. Và sau cái phần intro này thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cái bí mật về cái chiều kim đồng hồ, đi sâu vào cái biểu tượng obelisk cũng như là di sản mà nó để lại. Và cuối cùng chúng ta sẽ chốt lại với một cái kỹ năng sinh tồn với bóng nắng. Đầu tiên, chiều kim đồng hồ. Có bao giờ các bạn tự thắc mắc là tại sao cái chiều kim đồng hồ nó lại có cái chiều như là quy ước hiện nay, đó là đi từ trái sang phải ở nửa trên và vòng từ phải qua trái ở nửa dưới. Có thể là các bạn xem video này thì sẽ thấy là mình bị ngược chiều chút xíu ha. Nhưng mà cái chiều chuyển động này nó ăn sâu vào trong tiềm thức của chúng ta tới nỗi mà chúng ta không buồn để ý tới nó, xem nó như là một cái chân lý hiển nhiên vậy. Cái hướng viết ngôn ngữ của chúng ta cũng bị ảnh hưởng bởi cái cách mà con người chúng ta tư duy về thời gian nữa. Ví dụ như là ở những cái quốc gia mà viết từ trái sang phải như là tiếng Anh hay là tiếng Việt của chúng ta, thì chúng ta thường có xu hướng là tưởng tượng thời gian trôi từ trái qua phải. Nhưng mà ngược lại, ở những cái quốc gia mà viết từ phải sang trái như là tiếng Ả Rập hay là tiếng Do Thái thì họ sẽ có một cái tư duy ngược lại hoàn toàn. Để giải thích cho cái điều này thì xin mời các bạn ngước nhìn lên trên bầu trời. Ở Bắc bán cầu thì mặt trời di chuyển từ đông sang tây. Chính vì điều này cho nên là bóng của những cái gnomon mà hắt xuống dưới mặt đất nó sẽ có xu hướng là dịch chuyển từ tây sang đông. Thì chính cái chiều chuyển động của cái chiếc bóng hắt trên mặt đất đó trở thành cái quy ước cho cái chiều kim đồng hồ của chúng ta ngày nay. Cột đá obelisk. Mặc dù cái việc xác định thời gian nó chỉ là cái tác dụng phụ của cái cột đá này thôi, nhưng mà đây thực sự là một cái cổ vật và đã đóng vai trò như là một cái chiếc đồng hồ mặt trời cổ đại đầu tiên, xuất hiện khoảng hơn 3.500 năm trước tại Ai Cập. Tiếng Hy Lạp thì nghe nó có vẻ hơi buồn cười. Obeliskos có nghĩa là một cái cây xiên thịt hoặc là một cái cột nhọn. Tuy nhiên người Ai Cập cổ đại thì lại gọi đó là Tekhenu, có nghĩa là đâm xuyên, với một cái ký tự chữ tượng hình riêng. Mã thứ tự của nó là O25 đây ha. Còn cái O25A này là một cái biến thể khác, chúng ta có thể hiểu nôm na nó giống như là một cái phông chữ khác vậy đó. Nó là một cái cột đá cao có 4 mặt và thu hẹp dần về phía đỉnh để mà tạo thành một cái kim tự tháp thu nhỏ ở trên đỉnh ha.
Thì cái khối kim tự tháp thu nhỏ này được gọi là Pyramidion, trong đó có từ pyramid, có nghĩa là kim tự tháp đó. Bóng của cột đá obelisk di chuyển không khác gì một cái gnomon khổng lồ, thành ra nó không khác gì một cái chiếc đồng hồ mặt trời khổng lồ cho biết giờ ban ngày hay là buổi chiều, hay là ngày hạ chí hay ngày đông chí. Cái nhược điểm của nó là bắt buộc phải có ánh sáng mặt trời thì mới đổ bóng, mới có thể quan sát được. Vậy thì vào buổi tối á, thì họ sẽ quan sát 36 cái decans để mà biết được thời gian, giống như là Sụng đã kể trong tập trước ha. Người Ai Cập cổ đại người ta cũng chia ngày ra thành hai khoảng thời gian 12 giờ, tức là bằng 24 giờ giống như chúng ta. Nhưng mà những cái giờ của người Ai Cập đó, nó không có hoàn toàn giống nhau. Nó co giãn theo mùa ha, giống như là mình nói trong tập trước luôn. Vào mùa hè thì ngày nó sẽ dài hơn ban đêm, và vào những cái tháng đông chí thì ban đêm nó sẽ dài hơn ban ngày, thành ra cái giờ nó cũng sẽ ngắn hơn. Những cái giờ của họ nó không có hoàn toàn là bằng 60 phút đúng giống như là chúng ta đang sử dụng. Và như hồi nãy mình nói xem giờ nó chỉ là cái tác dụng phụ của nó thôi. Còn cái chức năng chính của cái cột obelisk này nó là một cái tượng đài tưởng niệm khổng lồ hoành tráng. Nó thường được dựng thành cặp ở hai bên lối vào các lăng mộ, các đền đài. Thì mỗi một cái cột obelisk này nó là một cái đài tưởng niệm vô cùng tráng lệ dành cho các vị vua hoặc là các vị thần. Nhưng mà cái điều bí ẩn là không ai biết cái cách mà nó được xây dựng như thế nào hết. Tại vì sao? Tại vì cái cột obelisk nó được tạc nguyên khối từ một cái tảng đá granite. Mà cái đá granite thì nó có cái độ cứng là 6.5 trên time Domoth, cực kỳ cứng, và toàn bộ khối đá này nặng tới 100 tấn. Cho nên là bắt buộc là thợ thủ công thời đó họ phải có những cái đồ nghề làm từ những cái kim loại thậm chí còn cứng hơn nữa. Nhưng mà hầu hết những cái kim loại thời đó nó thường là mềm hoặc là quá khó để sử dụng. Tại vì người Ai Cập mãi tới năm 600 trước công nguyên thì họ mới biết sử dụng tới sắt. Vậy thì làm thế nào mà họ có thể đục đẽo và tạc được những cái cột đá nguyên khối này được? Và còn chưa kể là sau khi mà tạc xong họ đã làm cách nào để mà di chuyển những cái cây cột này từ mỏ đá đến địa điểm đích. Đây là những cái bí ẩn mà lúc nào cũng làm đau đầu những nhà khoa học. Đã có rất là nhiều giả thuyết được đặt ra, nhưng mà vẫn chưa có ai biết được chính xác cách nào nó bí ẩn giống như là cách mà họ xây kim tự tháp vậy đó. Biểu tượng của sự khởi nguyên. Như hồi nãy mình nói là những cái cây cột obelisk này nó là những cái tượng đài tráng lệ dành cho những vị vua và những vị thần. Cái cấu trúc của nó gắn liền trực tiếp đối với lại cái thần thoại sáng thế ở thành phố cổ đại tên là Heliopolis, dịch ra là thành phố mặt trời. Chuyện kể rằng trước khi tạo hóa bắt đầu, trước khi mặt trời mọc, mọi thứ chỉ là một vùng nước tối tăm, tĩnh lặng, vô tận, được gọi là Nun. Sau đó có 8 sức mạnh nguyên thủy gọi là Ogdoad bắt đầu khuấy động dòng nước này, khiến nước tụ lại về một điểm duy nhất, và một gò đất nguyên thủy từ từ trồi lên. Ngay trên gò đất này xuất hiện tảng đá Benben, nền tảng vững chắc đầu tiên của mọi sự sáng tạo. Và ngay trên tảng đá đó, vị thần mặt trời Atum đã xuất hiện để thiết lập nên trật tự vũ trụ. Và chắc các bạn còn nhớ là trong tập Con Bọ Hung thần Atum tức là phiên bản thứ 3 của thần mặt trời buổi chiều tà. Nãy mình có nói cái phần chóp nhọn Pyramidion ở trên đỉnh cột nó chính là đại diện vĩnh cửu của tảng đá Benben thiêng liêng này. Một số người coi cái đỉnh chóp đó là cái nơi mà năng lượng mặt trời giáng xuống. Một số khác lại cho rằng nó là cái bệ phóng thiêng liêng để mà linh hồn bay vút lên, hòa mình vào những vì sao. Hình dáng vương cao mảnh khảnh của nó tượng trưng cho một tia nắng mặt trời chói lọi chiếu thẳng xuống mặt đất. Nó được các học giả ví von một cách đầy thơ mộng là những tia sáng hóa đá của thần Ra. Nói một cách lãng mạn thì obelisk chính là cái hiện thân của bình minh đầu tiên được đóng băng vĩnh viễn vào trong đá.
Rồi bây giờ chúng ta gác lại những cái câu chuyện thần thoại mà đến với là những cái khám phá về khoa học. Thì vào khoảng năm 250 trước công nguyên, có một cái ông bác học người Hy Lạp tên là Eratosthenes. Ông ta nhận ra rằng trái đất hình cầu và đã tính chu vi của nó bằng cách so sánh góc nghiêng của mặt trời vào buổi trưa tại thành phố Aswan, miền Nam Ai Cập. Thời cổ đại thì thành phố này tên là Syene, và thành phố thứ hai ông ta đo là thành phố Alexandria ở miền Bắc Ai Cập. Ông nhận thấy rằng vào cùng một cái thời điểm, một buổi trưa ngày hạ chí, thì bóng của Norman ở thành phố Syene hoàn toàn không có đổ một cái chút bóng nào hết, tại vì lúc đó là mặt trời ở ngay trên đỉnh đầu. Nhưng mà vào cùng lúc đó, tại thành phố Alexandria thì một Norman khác lại đổ một cái bóng hoàn toàn rõ rệt. Vào cùng một thời điểm, nhưng mà mặt trời lại cho ra hai cái bóng đổ hoàn toàn khác nhau ở hai nơi khác nhau. Cũng vì điều này mà ông ta nhận ra rằng trái đất hoàn toàn không phải là mặt phẳng, mà nó là hình cầu. Và bằng cách đo góc tạo bởi ánh sáng mặt trời và Norman ở Alexandria thì ông ta đo được là khoảng 7,2 độ. Và 7,2 độ thì tức là khoảng 1/50 của một cái đường tròn 360 độ, đúng không? Vậy thì chỉ cần lấy cái khoảng cách từ hai cái thành phố này nhân với lại 50 thì chúng ta sẽ có được cái chu vi của cái đường tròn 360 độ đó, hay là nói cách khác chính là chu vi của trái đất. Thì vào những cái đo đạc của thời đó thì ông ta tính được cái khoảng cách giữa hai thành phố này là khoảng 5.000 stadia. Stadia là đơn vị đo chiều dài của Hy Lạp cổ đại. Nếu mà so với kích thước ở thời hiện đại thì không có một cái chuẩn thống nhất. Một stadia thì có thể dài từ khoảng 157 và cho tới gần 200 mét. Và theo một số nguồn từ các học giả thì cái stadia mà ông ta sử dụng nó khoảng là 157,5 mét. Vậy thì ta chỉ cần lấy 5.000 stadia này chúng ta nhân với lại 50 thì chúng ta sẽ ra được cái chu vi của trái đất là khoảng 250.000 stadia. Tính ra tức là vào khoảng 40.000 km. Đây không phải là một cái con số chính xác, nó vẫn chênh lệch với con số thực tế khoảng 75 km. Nhưng mà thời cổ đại mà ra được cái kết quả này là rất là đáng kinh ngạc rồi. Tuy nhiên là ngay cả cái con số không chính xác này của Eratosthenes nó vẫn chính xác hơn một cái con số được sử dụng bởi nhà thám hiểm nổi tiếng Christopher Columbus vào 1700 năm sau. Có một cái con số thống kê khá là bất ngờ về số lượng các cây cột nguyên bản còn sót lại trên thế giới. Thì hầu hết nó đều không còn nằm ở quê nhà Ai Cập nữa. Chỉ còn vỏn vẹn khoảng 9 cây cột là vẫn còn kiêu hãnh đứng vững trên đất mẹ. Trong khi đó, hơn 20 cây cột khác đã bị bứng rễ và di dời tới khắp nơi trên thế giới bởi các thế lực chinh phạt. Hết người Hy Lạp, người La Mã, đến các thế lực thực dân, tất cả đều bị say mê bởi cái vẻ đẹp kỳ vĩ của các cây cột này, khiến cho tất cả đều không tiếc công sức để mà di dời những cái cây cột này về đất nước của mình, giống như là những cái chiến lợi phẩm, và biến nó thành những cái biểu tượng của chính trị, biểu tượng của sức mạnh chinh phạt. Và không chỉ bị di dời, cái dáng vẻ uy nghiêm của cái cây cột obelisk này nó còn được mô phỏng lại ở nhiều nơi trên thế giới để mà trở thành một cái kiểu đài tưởng niệm mang tính toàn cầu. Và nhiều cái nó còn trở thành cái điểm nhấn ở một số nơi nữa. Cái dáng vẻ uy nghi của nó bây giờ chúng ta có thể tìm thấy ở khắp mọi nơi trên thế giới. Từ châu Âu cho tới nước Mỹ, và thậm chí là ở cả Vatican cũng có một cái nữa. Từ những quảng trường châu Âu lộng lẫy cho tới tận khu đô thị Danco City ở Thái Nguyên, Việt Nam chúng ta. Và mọi người có thắc mắc rằng cái cây cột obelisk cao nhất trên thế giới hiện nay là nằm ở đâu không? Đó chính là đài tưởng niệm Washington nổi tiếng, cao tới 169 mét. Và tất nhiên là cái đài tưởng niệm Washington này nó là một cái đài tưởng niệm được xây dựng để là vinh danh cái vị tổng thống của nước Mỹ, chứ không phải là một cổ vật từ Ai Cập. Ở ban đầu là mình tính là hướng dẫn cho các bạn làm một cái chiếc đồng hồ mặt trời dựa trên cái nguyên lý Norman.
Nhưng mà nghĩ lại thì trên YouTube á, các bạn có thể tìm ra rất là nhiều những cái video người ta hướng dẫn làm cái đồng hồ mặt trời rồi. Nhưng mà hầu hết là tất cả đều không nói cho các bạn biết một cái điều. Cái đồng hồ mặt trời đó nó sẽ không còn đúng theo thời gian nữa. Tại vì mình đã nói từ hồi đầu rồi ha. Những cái ngày mà vào mùa hè thì mặt trời á, nó sẽ xuất hiện lâu hơn. Ban ngày nó sẽ lâu hơn ban đêm. Nhưng mà vào những cái tháng mùa đông á, thì ban ngày nó sẽ ngắn hơn ban đêm. Thành ra là mặt trời xuất hiện để mà đổ bóng á, nó cũng sẽ ngắn hơn nữa. Thành ra là cùng cái chiếc đồng hồ mặt trời đó các bạn làm ngày hôm nay, nhưng mà sau một cái thời gian dài thì nó sẽ không có còn chính xác nữa. Thì thay vào đó thì Sụng sẽ hướng dẫn các bạn một cái kỹ năng khác, nó đơn giản hơn rất là nhiều, cũng dựa trên cái nguyên lý Norman, đó là xác định phương hướng dựa vào bóng nắng. Tại vì đây là một cái kỹ năng rất là đơn giản, nhưng mà hầu như là rất là nhiều bạn vẫn chưa có biết và hay xảy ra cái tình trạng như vậy. It's long past the Nightingale. I don't care. Which way is west? I've no idea. Đầu tiên là chúng ta dĩ nhiên là phải cần một cái vật dài để mà làm cái Norman này ha. Sau đó là chúng ta sẽ cắm xuống dưới đất. Sau khi mà cắm cái cây cọc xuống dưới đất rồi thì các bạn thấy mặt trời nó sẽ đổ bóng nó. Thì chúng ta sẽ dùng một cái thứ gì đó chúng ta đánh dấu cái đầu bóng. Ở đây là Sụng sẽ dùng một cái nắp chai. Đây, đầu bóng nó nằm đây. Đây thấy không? Cái bóng đầu tiên đó là Sụng đánh dấu bằng một cái nắp chai ha. Sau đó là chúng ta sẽ đợi tầm 15 cho tới 20 phút sau, chúng ta sẽ đánh dấu cái bóng thứ hai. Hết 15 phút rồi thì các bạn thấy là cái bóng nó sẽ di chuyển qua một cái vị trí thứ hai. Thì mình sẽ đánh dấu cái vị trí thứ hai đó ha. Ngay đây. Đấy, mình sẽ đánh dấu nó ngay đây. Sau khi đánh dấu rồi thì các bạn sẽ nối hai cái điểm này lại và đứng làm sao để cho cái chân trái của mình sẽ ứng với lại cái móc thứ nhất. Cái điểm đánh dấu thứ hai nó sẽ ứng với lại chân phải. Vậy thì ngay lúc này phía trước mặt các bạn chính là phía Bắc và sau lưng các bạn chính là phía Nam. Trái mình tức là phía Tây, bên phải sẽ là phía Đông. Đơn giản vậy thôi. Từ những cái hạn chế bẩm sinh của cái chiếc đồng hồ mặt trời này, mà cụ thể đó là nó chỉ hoạt động được khi có ánh sáng mặt trời, hoàn toàn vô dụng khi mà thiếu bóng mặt trời vào những ngày mây đen hay là mưa, hoặc là vào ban đêm. Cho nên điều đó đã thôi thúc nhân loại tìm hiểu và phát minh ra những cái giải pháp thay thế mang tính đột phá hơn. Ví dụ như là đồng hồ nước, đồng hồ cát. Và cho tới tận ngày hôm nay thì chúng ta đã có được đồng hồ điện tử nữa. Và để có được những cái chiếc đồng hồ cho chúng ta sử dụng ngày nay thì nhân loại đã phải trải qua một cái quãng thời gian rất là dài. Mà với cái tiêu chí là cái Norman của thời cổ đại đã trở thành cái hướng chỉ của cái kim đồng hồ ngày nay. Vậy thì Sụng thắc mắc là liệu nếu như mà hồi xưa cái chiếc đồng hồ mặt trời đầu tiên mà nó được phát minh ở Nam bán cầu thì sao ta? Nơi mà mặt trời nó di chuyển theo cái chiều ngược lại, thì lúc đó không biết là cái chiều ngược lại này nó có trở thành cái tiêu chuẩn cho cái chiều kim đồng hồ của chúng ta ngày nay hay không ha? Cái này thì Sụng không có biết. Ok, nếu như các bạn thích những cái nội dung trong các video của mình thì xin đừng bỏ lỡ bất kỳ nội dung nào trên kênh của mình nha. Rất cảm ơn mọi người và xin hẹn gặp lại mọi người trong các tập tiếp theo.